quay trở lại với lớp tiếng Hàn dành cho mọi người. Ở buổi trước, chúng ta đã được học với 21 nguyên âm trong bảng chữ cái tiếng Hàn. Tiếp tục hôm nay mình sẽ hướng dẫn với các bạn 19 phụ âm trong bảng chữ cái tiếng Hàn nhé. Đầu tiên, chúng ta sẽ được giới thiệu về 9 phụ âm cơ bản, 5 phụ âm hơi và 5 phụ âm căng. 19 phụ âm. Và trước khi vào phần học phụ âm, mình xin nói lại với các bạn về phần trước, đó là nguyên tắc viết của một chữ tiếng Hàn như thế nào. Tiếng Hàn luôn luôn được viết theo nguyên tắc từ trên xuống dưới và từ trái qua phải các bạn nhé. Phụ âm đầu tiên tôi có đây là phụ âm cờ. Một số sách giáo khoa được ghi là G hoặc là K như thế này, nhưng chữ K, chữ G như thế này thì mình sẽ không đọc hẳn âm theo tiếng Việt mà mình chỉ đọc là cờ, cờ. Phụ âm cờ đầu tiên này có tên là Kiok, Kiok, và được viết như sau, các bạn lưu ý. Từ trái qua phải các bạn kéo một gạch ngang và từ trên xuống dưới các bạn kéo vuông góc xuống như thế này. Lưu ý mình sẽ không nhấc bút trong trường hợp chữ Kiok này nhé. Các bạn đọc lại giúp mình nào. Cờ, cờ, cờ. Phụ âm thứ hai tôi có phụ âm N. Đây là phụ âm đọc là N. Tên của nó là Nian, nhưng chúng ta chỉ đọc là N khi phát âm thôi nhé. Chữ này được viết theo quy tắc như sau. Từ trên xuống dưới, không nhấc bút, từ trái qua phải các bạn kéo sang như thế này. Khi chúng ta nhìn thì chúng ta sẽ thấy phụ âm này khá giống chữ L Hoa, viết chữ L Hoa của Việt Nam mình. Tiếp tục phụ âm thứ ba tôi có phụ âm này được đọc là tờ hay đờ, nhưng nếu chúng ta sẽ không đọc rõ ràng là tờ hay là đờ mà chúng ta sẽ đọc chung nó là tờ, tờ, tờ. Phụ âm này có tên là ti cực. Mình sẽ viết như sau. Từ trái qua phải các bạn kéo một gạch ngang, từ trên xuống dưới các bạn kéo vuông góc, không nhấc bút và kéo sang như thế này. Mình xin đọc lại. Tờ, tờ. Phụ âm thứ tư phụ âm này trong bảng chữ cái tiếng Hàn là phụ âm R, R. Tên của nó là Riêng, Riêng. Mình sẽ viết như sau. Từ trái qua phải kéo xuống như thế này, nhấc bút, tiếp tục bạn kéo ngang sang và từ trên xuống dưới bạn kéo hình chữ N như thế này. Khi viết như thế này chúng ta được chữ R, R. Phụ âm thứ 5, một gạch từ trên xuống dưới, từ trái qua phải bạn kéo ký tự vuông góc như thế này và nối hai cái gạch này vào với nhau thành một ô vuông. Phụ âm này được đọc là M. Tên của nó là mi ưm, mi ưm. Mình xin phép được viết lại. Từ trên xuống dưới bạn kéo xuống này, từ trái qua phải kéo vuông góc xuống như thế này và nối vào. Đây là phụ âm M, M, M. Tiếp tục chúng ta sẽ có phụ âm P. Đây là phụ âm P. Tên của nó là pi ực, pi ực. Các bạn kéo hai gạch dọc song song nhau, từ trái qua phải các bạn kéo sang như thế này. Chúng ta đã có phụ âm P, P. Tiếp tục với phụ âm này các bạn sẽ kéo chéo ở giữa, các bạn kéo về như thế này. Ta có phụ âm S. Trong tiếng Hàn Quốc thì người ta sẽ không phân biệt S cao hay S thấp đâu các bạn ạ. Mình đọc chung là S, S. Mình xin phép được viết lại. Bạn kéo chéo ở giữa, bạn kéo về như thế này. Rất là dễ đúng không ạ? Tiếp tục chúng ta có phụ âm Ng. Với phụ âm Ng là rất đơn giản, các bạn ghi như chữ O của Việt Nam mình thôi. Phụ âm Ng. Và các bạn đánh dấu sao trường hợp này. Đây là một trong các trường hợp đặc biệt, nó là một phụ âm câm. Chút nữa mình sẽ giải thích cho các bạn tại sao nó là phụ âm câm nhé. Đây là phụ âm Ng. Tên của nó là Ieng. Mình sẽ đọc là Ng, Ng. Và bây giờ sẽ là trường hợp cuối cùng, phụ âm cơ bản cuối cùng ta có như sau. Kéo ngang, từ trái qua phải bạn kéo chéo xuống. Tiếp tục
ở giữa bạn kéo về như thế này, ta có phụ âm chờ. Mình xin phép được viết lại nhé. Từ trái qua phải của bạn kéo chéo xuống, kéo về thì ta có phụ âm chờ. Với trường hợp phụ âm thường như thế này, các bạn lưu ý mình không cần đọc căng, không cần bật hơi, chúng ta đọc hoàn toàn nhẹ nhàng. Các bạn đọc lại giúp mình nào. Cờ, cờ, nờ, nờ, tờ, tờ, rờ, rờ, mờ, mờ, pờ, pờ, sờ, sờ, ngờ và cuối cùng là chờ. Mình xin đọc lại tên của từng phụ âm. Kiok, miên, ti cực, riên, miệp, iệp, chiot, y ưng và chi ực. Thực ra tên của nó là như vậy thôi, nhưng mà mình vẫn đọc là các phụ âm đầu tiên là cờ, nờ, tờ, rờ, mờ, pờ, sờ, ngờ, chờ như bình thường các bạn nhé. Tiếp tục sang đến cột bên này, mình sẽ giới thiệu các bạn đó là nhóm phụ âm hơi. Với phụ âm hơi này, chúng ta sẽ có 5 phụ âm như sau. Phụ âm hơi đầu tiên chúng ta sẽ viết giống phụ âm cờ ở bên kia, và thêm một gạch ngang như thế này nữa thì ta đã có phụ âm khờ. Các bạn lưu ý đọc phát âm hơi ra, mình phát âm cũng nhẹ nhàng thôi nhé. Khờ, khờ, khờ. Tên của nó là khi ực, khi ực. Phụ âm hơi tiếp theo ta sẽ viết giống chữ tờ, thêm một gạch ngang ở giữa như thế này, khá là giống chữ E viết hoa đúng không ạ? Phụ âm này chúng ta sẽ đọc là thờ, thờ. Thì tên của nó là thi ực, thi ực. Tiếp tục ta sẽ có phụ âm khờ, gạch ngang, 2 gạch dọc và kéo ngang như thế này, giống số 2 là mã. Các bạn lưu ý trường hợp này mình không đọc là phờ giống như của Việt Nam mình, mà mình bật hơi, mình sẽ đọc như sau: phờ, phờ, thư, phờ, phờ. Tiếp tục ta có phụ âm 1 gạch ngang, 2 gạch ngang và chữ O bên dưới như thế này. Ta có chữ hờ, hờ. Các bạn lưu ý với chữ hờ này, một số trường hợp các bạn lưu ý lại phụ âm chữ hờ này giúp mình nhé. Trong sách giáo khoa, một số trường hợp họ ghi chữ hờ như thế này. Gạch trên đầu là gạch dọc chứ không phải gạch ngang. Một số người thì phẩy gạch ngang và chữ hờ như thế này, lúc thì lại viết như thế này. Mình học thì mình viết ngang như thế này đúng không ạ? Thì thực chất tất cả các chữ hờ này đều giống nhau, chỉ khác là cách viết của từng người mà thôi. Ở trường hợp 1, 2, 3 như thế này thì có thể là họ viết ngoáy, hoặc do cách của họ viết muốn tạo nên sự khác biệt. Nhưng chúng ta hãy viết theo chữ hờ như thế này. Để một số các trường hợp bạn nhìn lên những chữ như thế này thì mình sẽ xác định rằng nó vẫn là chữ hờ các bạn nhé. Và phụ âm hơi cuối cùng chúng ta sẽ có 1 gạch ngang, 2 gạch và kéo xuống luôn, kéo chéo về. Nó khá giống phụ âm chờ cơ bản bên này. Và chữ bên này là chữ chờ hơi. Khi mình phát âm mình bật ra hơi, chờ, chờ, chờ. Mình xin phép được đọc lại 5 phụ âm hơi: khờ, thờ, phờ, hờ và chờ. Cuối cùng mình xin giới thiệu với các bạn đó là 5 phụ âm căng, hay người ta gọi là 5 phụ âm ghép cũng được các bạn nhé. Phụ âm ghép đầu tiên ta có phụ âm cờ. 2 chữ viết giống hệt nhau, viết sát vào nhau như thế này. Họ vẫn phát âm là cờ giống như bên này, nhưng mà nó chỉ khác ở cái đó là cái bật hơi của chúng ta sẽ mạnh hơn. Ví dụ chữ cờ bên này mình sẽ cộng với nguyên âm ư thì ta sẽ được chữ cừ, cừ. Nhưng với phụ âm bên này, nếu thêm nguyên âm ư chúng ta sẽ bật căng hơn, chúng ta sẽ đọc là cừ, cừ, cừ. Phụ âm bên này là cờ, cừ. Sang kiok, tên của nó là sang kiok các bạn nhé. Tiếp tục chúng ta sẽ có phụ âm căng thứ hai, 1 chữ tờ,
hai chữ tờ. Đây là phụ âm sang ti cực. Sang ti cực chúng ta sẽ đọc là tờ. Tờ. Chúng ta phát âm ra bật hâm ngắn nhưng mà mạnh. Tờ. Tiếp tục chúng ta sẽ có phụ âm căng thứ ba. Một chữ pờ, hai chữ pờ. Ta sẽ có chữ sang tia. Mình sẽ phát âm là pờ. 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 Tiếp tục phụ âm căng thứ tư, sang siot. Chúng ta sẽ đọc là sờ. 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 Chúng ta sẽ bật mạnh lên thôi. Sờ. Và trường hợp cuối cùng, một chữ chờ thường, hai chữ chờ thường. Ta sẽ có chữ chọc. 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 Đúng không ạ? Các bạn sẽ đọc lại giúp mình nhá. Cờ. Cờ. Khờ. Khờ. Bên này nhấn mạnh cọc. Cọc. N. Tờ. Thờ. Tập. R. M. P. P. Và P. S. Ng. H. Bên này là S. S. Ch. Ch. Và Ch. Sau khi học hết 5 phụ âm căng, chúng ta sẽ có các phương pháp luyện đọc như sau. Các bạn sẽ thêm nguyên âm ư vào các phụ âm để mình luyện đọc nhé. Đây là phụ âm cờ, chúng ta sẽ thêm nguyên âm ư bên dưới như thế này. Chữ khờ thêm nguyên âm ư và chữ cờ kép mình cũng thêm âm ư như thế này. Chúng ta sẽ luyện đọc như sau. Cừ. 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 Cờ với ư mình sẽ được chữ cừ. Với nguyên âm đầu tiên chúng ta đọc hơi dài hơi ra một chút. Cừ. Bên này chúng ta sẽ đọc bật hơi. Khừ. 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 Với bên kép chúng ta sẽ bật âm căng lên. Cừ. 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 Tương tự áp dụng với hình thức như vậy, chúng ta sẽ luyện được tất cả các phụ âm. Với phụ âm N ta thêm ư, ta sẽ được phụ âm, ta sẽ được chữ nừ. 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 Ta cộng với ư. Từ. Từ. Ra. Rừ. Rừ. Mừ. Mừ. Từ. Từ. Sư. Sư. Với phụ âm ngò này là một trường hợp đặc biệt. Khi nó kết hợp với bất cứ nguyên âm nào thì bạn nhìn khá giống nguyên âm đúng không ạ? Chúng ta sẽ phát âm thành nguyên âm và trường hợp phụ âm cơ bản này mình sẽ đọc là trừ. Trừ. Tiếp tục phụ âm thờ mình sẽ đọc là thừ. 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 Hừ. Và trừ. Trừ. Ở cổ bên này chúng ta sẽ bật hơi nhẹ nhàng nhé. Tiếp tục với phụ âm căng, chúng ta sẽ thêm nguyên âm ư vào bên dưới như thế này. Các bạn cùng luyện đọc giúp mình nào. Cừ. Tư. Pư. Sư. Và chư. Mình xin đọc lại. Cừ. Khừ. Cư. Ngừ. Từ. Thư. Tư. Rừ. Mừ. Pư. Khừ. Pư. Sư. Ư. Hư. Bên này là sư. Sư. Chư. Trừ. Và chư. Chúng ta vừa kết thúc xong 19 phụ âm. Ở bài trước chúng ta đã học 21 nguyên âm và bài này chúng ta học 19 phụ âm. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách ghép chữ. Các bạn lưu ý, ở đầu tiên chúng ta đã có phụ âm cờ. Mình ghi xuống dưới đây để cho các bạn nhớ phụ âm nhé. Nguyên âm bên này là nguyên âm A. Để ghép phụ âm với nguyên âm thì các bạn lưu ý, đây chúng ta phải xác định nguyên âm chúng ta cộng là nguyên âm đứng hay là nguyên âm nằm. Nguyên âm A, cái ký tự dài của nó được đứng trên dòng kẻ, thì với phụ âm kết hợp với nguyên âm đứng này chúng ta sẽ đặt phụ âm
cao trên dòng kẻ như bình thường. Tiếp tục, nguyên âm A này chúng ta sẽ lấy ký tự của nó, ký tự gạch, viết từ trên xuống dưới và từ trái qua phải. Sau khi viết xong chúng ta sẽ đánh vần cũng theo nguyên tắc từ trái qua phải. Ta có cờ A, cả. Chữ này chúng ta sẽ đọc là cả, cả, cả. Tiếp tục, ta có phụ âm sờ kết hợp với nguyên âm O. Nguyên âm O và nguyên âm A này khác nhau. Tại vì cái gạch dài của nó đã được nằm trên dòng kẻ, thì với phụ âm chúng ta sẽ đẩy lên trên chứ không được đặt dưới dòng kẻ các bạn nhé. Chữ sờ chúng ta sẽ viết như sau. Sờ viết ở trên. Và với nguyên âm O ta chỉ lấy ký tự từ trên xuống dưới viết chính giữa và gạch ngang từ trái qua phải như thế này. Khi viết xong các bạn cũng đọc theo từ trên xuống dưới. Sờ O sô. Phụ cái chữ này chúng ta sẽ đọc là sô, sô, sô. Với trường hợp nguyên âm ghép, các bạn còn nhớ nguyên âm ghép này trong bài trước không ạ? Nguyên âm O cộng với oa, nguyên âm này chúng ta có nguyên âm hòa, hòa. Phụ âm này là phụ âm hờ. Để viết một phụ âm với nguyên âm ghép này, chúng ta sẽ làm như sau. Từ trên xuống dưới và từ trái qua phải. Chúng ta hãy coi như nguyên âm này không có A, bạn viết chữ hờ cộng với O giống như trường hợp xô bên trên. Hờ chúng ta sẽ phải đẩy lên, O viết chính giữa và bên dưới như thế này. Ký tự nguyên âm cuối cùng là nguyên âm A, các bạn sẽ viết cao bằng cả phụ âm và nguyên âm sang bên phải như thế này. Chúng ta sẽ đánh vần từ trái qua phải. O a wa, hờ wa, hoa. Chữ này chúng ta sẽ đọc là hòa, hòa. Rất là đơn giản đúng không ạ? Chúng ta luôn luôn nhớ nguyên tắc từ trên xuống dưới và từ trái qua phải thì bạn sẽ ghép và đọc được bằng chữ tiếng Hàn. Các bạn đọc lại giúp mình nhé. Cà, cà, sồ, sồ, hòa, hòa, hòa. Chúng ta vừa học xong cách ghép chữ. Sau đây mình xin giới thiệu với các bạn một số từ mới. Mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đọc và cách viết của từng phụ âm, từng nguyên âm và các danh từ này như thế nào nhé. Đầu tiên ta có danh từ O, I, O, I. Chúng ta sẽ viết như sau. Nguyên âm O từ trên xuống dưới các bạn viết ngang dòng kẻ. Với nguyên âm I là nguyên âm nằm thì gạch tròn các bạn sẽ cao bằng cả nguyên âm O và I các bạn kéo xuống. Đây là một danh từ có nghĩa nên chúng ta phải đọc nhanh hơn một chút. Các bạn đọc lại giúp mình nhé. Oi, oi, oi. Tiếp tục, sữa chúng ta có uyu, uyu. Chúng ta sẽ viết như sau. U từ trái qua phải gạch kéo xuống, u từ trái qua phải kéo xuống như thế này. Uyu. Tiếp tục ta có từ thịt. Goki, goki. Các bạn sẽ viết phụ âm cờ ở bên trên. Lưu ý nguyên âm O, nguyên âm nằm chúng ta sẽ để bên trong như thế này. Chúng ta sẽ không để ở ngoài các bạn nhé. Cờ, u, cụ, cụ. Với ki, chữ ki bên cạnh thì chữ cờ sẽ cao bằng dòng kẻ và kéo xuống như thế này. Ta có goki, goki. Goki ở đây có nghĩa là thịt. Tiếp tục, từ mũ ta có mocha, mocha. Chúng ta sẽ viết như sau. Phụ âm M viết trước. Tiếp tục O nằm ở bên dưới. Cha, phụ âm chờ và nguyên âm A. Mocha. Các bạn lưu ý các từ của mình đều ngang bằng nhau, không viết lên trên và cũng không viết bên dưới các bạn nhé. Tiếp tục ta có danh từ quần. Pachi, pachi. Chúng ta sẽ viết trước này. Nguyên âm A, chờ và nguyên âm I, pachi. Tiếp tục ở bên dưới là từ quả táo. Các bạn lưu ý nguyên phụ từ ở đằng sau là một từ có nguyên âm kép. Chúng ta sẽ viết sa trước, sờ, a, sa. Viết như thế nào đánh vần như thế các bạn nhé. Tiếp tục chữ qua chúng ta sẽ viết từ trên xuống dưới phụ âm cờ, nguyên âm O và nguyên âm A sẽ đứng cao bằng cả phụ âm và nguyên âm như thế này. Và đây ta có danh từ sa quả, sa quả. Tương tự với cách đọc và cách viết như thế này thì các bạn sẽ dễ dàng luyện tập ở nhà hơn. Và có một bài tập
để các bạn ở nhà chúng ta học qua mạng, chúng ta có thể dễ dàng luyện đọc để quen mặt chữ. Mình vừa giới thiệu với các bạn một số các danh từ và cách đọc của nó. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách luyện đọc làm sao cho chuẩn. Các bạn lưu ý, mình không cần mua nhiều sách. Các bạn lưu ý, chúng ta sẽ không cần mua nhiều sách tham khảo đâu. Chúng ta sẽ học viết ở nhà thôi. Các bạn hãy viết toàn bộ các nguyên âm chúng ta đã học theo hàng ngang và phụ âm theo hàng dọc như thế này. Chúng ta sẽ ghép từ phụ âm đầu tiên với nguyên âm đầu tiên. Phụ âm cờ ghép với nguyên âm A chúng ta sẽ được ca. Cờ ghép với phái sinh A đó là ya, chúng ta sẽ được kia. Cờ cộng với cò, yo thành kia. Cờ cộng với ô, các bạn lưu ý ô, yo, u, yu là những nguyên âm nằm. Thì phụ âm cờ chúng ta sẽ không đặt luôn dưới dòng kèm mà chúng ta sẽ viết một nửa như thế này thôi. Tiếp tục nguyên âm ô sẽ nằm ở bên trong như thế này. Với yo cũng vậy, kyo, ku và kyu. Qua quá trình giảng dạy và gặp khá nhiều các trường hợp, các bạn đều thắc mắc rằng cô ơi, những nguyên âm phái sinh như này rất khó để đọc, thì bây giờ em sẽ đọc như thế nào để chuẩn nhất ạ? Thì các bạn lưu ý, mình sẽ dạy các bạn một cái mẹo để chúng ta có thể đọc được những cái phái sinh này một cách chuẩn nhất. Với phái sinh này chúng ta sẽ lấy phụ âm cờ, chúng ta sẽ viết là nguyên âm ca như thế này để dễ đọc. Tiếp tục phái sinh là ya như thế này, đúng không ạ? Các bạn ghi phiên âm hẳn ra tiếng Việt như thế này và các bạn sẽ đọc 2, 1 như thế này. Bạn sẽ đọc là kia giúp mình, kia. Các bạn hãy đọc rõ ràng ra và đọc thật chậm rãi. Chúng ta sẽ đọc như sau: kia, và chúng ta dần dần đẩy tốc độ nhanh lên, đọc trong 5 lần thì sẽ ra cái phát âm của cái từ này. Các bạn đọc giúp mình nhé: kia, thì khi bạn đọc như thế chúng ta sẽ lấy được cái âm chuẩn nhất của cái từ này, kia. Tương tự bên này là co, và co cộng với phái sinh yo thì chúng ta sẽ có kyo, cô, kyo, ku và kyu. Mình xin đọc lại nhé: ka, kia, ko, kyo, cô, kyo, ku, kyu. Tương tự như thế bạn sẽ ghép các phụ âm với các nguyên âm. Chúng ta sẽ luyện đọc theo hàng ngang như thế này thì bạn sẽ nhớ được nguyên âm rất là nhanh. Và chúng ta sẽ ghép phụ âm theo hàng dọc. Thì bạn sẽ luyện đọc như sau: ka, na, ta, ra. Tương tự như thế thì bạn sẽ nhớ được phụ âm. Và đây là cái bảng để các bạn luyện đọc, luyện phát âm một cách tốt nhất. Mình hy vọng về nhà các bạn sẽ có được cái thời gian và những cái kiến thức cần thiết qua cái clip này. Tạm biệt các bạn.